Ban biên tập Công giáo Việt Nam chúng con xin kính chào quý đức cha và quý vị. Chúng con hân hạnh giới thiệu nghiên cứu chuyên sâu phục vụ cho mục vụ các gia đình Công giáo do tiến sĩ Trần Mỹ Duyệt biên soạn. Chào mọi người, chủ đề hôm nay của chúng ta khá là phức tạp nhưng cũng vô cùng quan trọng. Chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một bài phân tích, đi sâu vào những tác động tâm lý lâu dài của việc phá thai. Bằng cách xem xét các lập luận và cả những con số được đưa ra, hy vọng chúng ta sẽ có một cái nhìn toàn diện hơn về vấn đề này. Vậy thì, câu hỏi lớn ở đây là gì? Đó là, về lâu dài, việc phá thai thực sự có những tác động tâm lý nào? Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng mà câu trả lời như chúng ta sắp thấy đây lại không hề thẳng thắn chút nào. Nó có rất nhiều thông tin, thậm chí là trái ngược nhau. Thôi thì chúng ta cứ từ từ bóc tách từng lớp một nhé. Rồi, đây là lộ trình của chúng ta hôm nay. Đầu tiên, chúng ta sẽ xem xét nó như một vấn đề toàn cầu, sau đó đi sâu vào các số liệu thống kê cụ thể. Tiếp theo, mình sẽ tìm hiểu về cảm xúc sau quyết định, rồi một góc nhìn khác về sự hối hận dài lâu, và cuối cùng là lời kêu gọi từ chính tác giả bài viết. Ok, phần đầu tiên, một vấn đề toàn cầu. Để thực sự hiểu được tác động của vấn đề này, trước hết chúng ta phải nắm được quy mô của nó lớn đến mức nào đã. Hãy bắt đầu bằng cách đặt các con số này vào đúng bối cảnh của nó. Và đây, con số đầu tiên, 73 triệu. Đây là con số ước tính số ca phá thai trên toàn thế giới mỗi năm. Thực sự là một con số khổng lồ. Nó cho thấy đây không phải là chuyện của riêng một quốc gia nào cả, mà là một hiện tượng rất phổ biến trên phạm vi toàn cầu. Để dễ hình dung hơn nữa, thì 73 triệu một năm, nó tương đương với khoảng 200.000 ca mỗi ngày. Con số này thực sự nhấn mạnh cái quy mô và sự hiện hữu hàng ngày của vấn đề mà chúng ta đang bàn tới. Rồi, sau khi thấy những con số ở tầm vĩ mô, thì câu hỏi tiếp theo là, cụ thể hơn, ai là người đưa ra những quyết định này, và vì những lý do gì? Phần này chúng ta sẽ xem xét kỹ hơn các dữ liệu, cụ thể là một số thống kê đáng chú ý từ Hoa Kỳ để làm sáng tỏ điều này. Nhìn vào biểu đồ độ tuổi ở Hoa Kỳ này, có thể thấy một xu hướng rất rõ ràng. Nhóm đông nhất là phụ nữ ở độ tuổi 20, chiếm tới khoảng 57-61%. Theo sau là nhóm tuổi 30 với khoảng 30%, và cuối cùng là các bạn ở độ tuổi vị thành niên. Vậy còn lý do thì sao? Nó khá là phức tạp và thường không chỉ có một lý do duy nhất đâu, các yếu tố thường chồng chéo lên nhau. Nhưng mà những lý do hàng đầu được nêu ra thường liên quan đến cuộc sống, sự nghiệp, học vấn và tất nhiên một yếu tố rất lớn là khả năng tài chính. Ok, vậy là chúng ta đã đi qua các con số thống kê rồi. Bây giờ hãy chuyển sang một khía cạnh khác, một khía cạnh có lẽ là con người hơn, đó là cảm xúc. Đầu tiên, hãy xem xét một luồng ý kiến, một câu chuyện được kể khá nhiều cho các nghiên cứu, đó là câu chuyện về sự nhẹ nhõm. Và con số này thực sự đáng chú ý, 99%. Một nghiên cứu của ANSES RH chỉ ra rằng, ngay cả sau 5 năm, có tới 99% phụ nữ được hỏi vẫn tin rằng phá thai là quyết định đúng đắn đối với họ vào thời điểm đó. Nói một cách đơn giản, theo luồng quan điểm này, thì bản thân việc phá thai thường không phải là nguyên nhân trực tiếp gây ra các rối loạn hay khủng hoảng tâm lý nghiêm trọng, mà ngược lại, cảm giác phổ biến nhất được ghi nhận ngay sau đó lại là sự nhẹ nhõm, và đây là một lập luận rất quan trọng trong toàn bộ cuộc tranh luận này. Nhưng, câu chuyện không chỉ có một phía. Bây giờ, chúng ta sẽ lật sang một trang khác, một luận điểm đối nghịch hoàn toàn, và đây cũng là luận điểm chính mà tác giả bài phân tích muốn nhấn mạnh, đó là góc nhìn về sự hối hận dài lâu. Đây chính là điểm mâu thuẫn cốt lõi của vấn đề. Một bên là góc nhìn ngắn hạn với cảm giác nhẹ nhõm chiếm đa số, và bên kia là lập luận về dài hạn, cho rằng một bộ phận không nhỏ có thể phải sống với nỗi buồn, mất mát và hối hận, thậm chí là trong nhiều thập kỷ. Rõ ràng là rất phức tạp đúng không? Để làm rõ hơn cho luận điểm này, bài viết đưa ra một số thống kê cụ thể. Ví dụ như có tới 44% trải qua trầm cảm, 31% cảm thấy mất mát, và đáng chú ý là trong số những người gặp tác động tiêu cực, có tới 42% cho biết những cảm xúc này kéo dài hơn 10 năm. Có một câu nói của tiến sĩ Sarah Hernandez, một nhà tâm lý học, mà mình thấy nó tóm gọn được ý này. Bà nói rằng, đối với nhiều phụ nữ, phá thai không chỉ đơn thuần là một quyết định được đưa ra trong khoảnh khắc. Quyết định đó còn ảnh hưởng đến các mối tương quan, các cột mốc quan trọng trong cuộc đời và cả nhận thức về bản thân họ. Nó không chỉ là một sự kiện, mà là một thứ có thể định hình lại cả câu chuyện cuộc đời. Và đây là một con số khác cũng rất đáng suy ngẫm. Từ bài viết của bà Mary Gallagher, bà cho rằng, cứ 4 phụ nữ thì có một người sống trong hối hận hàng chục năm sau khi phá thai. Con số này, nếu đúng, cho thấy sự hối hận lâu dài không phải là chuyện hiếm, mà là một trải nghiệm khá phổ biến. Rồi, bây giờ chúng ta đến phần cuối cùng. Phần này sẽ tập trung vào kết luận của chính tác giả bài viết. Đây là những suy ngẫm mang tính cá nhân và đạo đức của ông. Và xin nhắc lại, chúng ta ở đây là để trình bày lại quan điểm này một cách khách quan nhất có thể. Tác giả có kể lại một chuyện là ông từng đọc một tài liệu, trong đó so sánh ảnh hưởng tâm lý của việc phá thai chỉ như là kết quả của một lần đau bụng thôi. Và ông mô tả sự so sánh này là vô lý và vô cảm.
Chi tiết này cho thấy rõ sự bất bình của tác giả với những ai xem nhẹ vấn đề. Từ đó, tác giả đưa ra 3 câu hỏi mà ông cho rằng một người phụ nữ nên tự vấn trước khi đưa ra quyết định. Đó là, hành động này có thực sự cần thiết không? Tại sao tôi phải hành động như vậy? Và một câu hỏi mang tính hiện sinh hơn, nếu cha mẹ tôi đã đưa ra quyết định này, thì bây giờ tôi đang ở đâu? Đây là những câu hỏi không hề có câu trả lời dễ dàng. Và để kết lại toàn bộ lập luận của mình, tác giả đã trích dẫn một câu từ Kinh Cựu Ước, người không được giết người. Điều này làm rõ nền tảng đạo đức và tôn giáo đằng sau quan điểm của ông. Vậy là chúng ta đã đi qua toàn bộ bài phân tích. Cuối cùng, có lẽ câu hỏi còn lại cho tất cả chúng ta là, giữa một bên là những con số thống kê và một bên là trải nghiệm cá nhân, thì có những câu chuyện nào vẫn chưa từng được kể? Có lẽ đó là điều đáng để suy ngẫm nhất. Trước khi vào phần thảo luận, xin hãy cho chúng con một like, comment số 1 nhé! 99% không hối hận hay 1/4 sống trong day dứt. Sự thật gây tranh cãi về tâm lý sau phá thai. Hai bộ dữ liệu, hai thế giới đối lập. Làm thế nào mà hai bộ dữ liệu khoa học cùng đo lường một hiện tượng tâm lý lại có thể cho ra những kết quả trái ngược đến vậy? Một bên khẳng định gần như tuyệt đối. 99% phụ nữ tin rằng họ đã quyết định đúng và không hối hận. Trong khi đó, một bộ dữ liệu khác lại chỉ ra, cứ 4 người thì có một người sống trong ám ảnh và hối hận kéo dài hàng thập kỷ. Vậy sự thật nằm ở đâu giữa hai thái cực này? Chào mừng bạn đến với buổi phân tích sâu hôm nay. Chúng ta sẽ cùng giải phẫu một tài liệu gây tranh cãi mạnh mẽ. Nhiều phụ nữ phải sống trong hối hận hàng chục năm sau phá thai, tiến sĩ tâm lý Trần Mỹ Duyệt nêu vấn đề. Lưu ý quan trọng, đây không phải cuộc tranh luận phe phái. Trước khi đi sâu hơn, cần làm rõ một điều. Đây là chủ đề cực kỳ nhạy cảm, liên quan đến đạo đức, tôn giáo, chính trị, quyền cá nhân. Vì vậy, không phán xét, không đứng về phe pro-life hay pro-choice. Mục tiêu duy nhất, phân tích khách quan lập luận và dữ liệu để bạn tự hình thành góc nhìn riêng. Quy mô toàn cầu, một con số khiến bạn phải dừng lại. Tài liệu mở đầu bằng một thống kê gây choáng. 73 triệu ca phá thai mỗi năm trên toàn thế giới, tương đương 200.000 ca mỗi ngày, tương đương dân số của một quốc gia như Anh hoặc Thái Lan. Điều này cho thấy, đây không phải vấn đề cá nhân nhỏ lẻ, mà là một hiện tượng xã hội toàn cầu. Phân tích dữ liệu, những con số đáng suy ngẫm. Tài liệu tiếp tục bóc tách. 61% đến từ mang thai ngoài ý muốn. 29% số ca mang thai kết thúc bằng phá thai. Tương đương 45% diễn ra trong điều kiện không an toàn. Độ tuổi 20-29 tuổi, 57 đến 61%, cao nhất. 30 tuổi, tương đương 30%. Thanh thiếu niên, tương đương 9%. Trên 40, tương đương 4%. Đây là giai đoạn bản lề của cuộc đời. Xây dựng sự nghiệp, tự chủ tài chính, hình thành các mối quan hệ. Nguyên nhân không chỉ là tiền bạc. Tác giả đưa ra một ma trận động lực phức tạp. Kinh tế 40 đến 73%. Ảnh hưởng học tập, sự nghiệp 74 đến 78%. Áp lực gia đình xã hội 31 đến 48%. Đã có nhiều con 32 đến 43%. Ngoài ra, mang thai do hiếp dâm, loạn luân. Bước ngoặt lập luận, nguyên nhân sâu xa là gì? Điểm gây tranh cãi nhất. Tác giả cho rằng không phải nghèo đói hay khó khăn là động lực cốt lõi, mà là sự hợp pháp hóa, sự cổ vũ xã hội, khái niệm quan trọng, sự cho phép về mặt cấu trúc. Nghĩa là khó khăn luôn tồn tại, nhưng khi xã hội hợp pháp hóa và bình thường hóa phá thai, nó tạo ra hành lang tâm lý an toàn, khiến phá thai trở thành lựa chọn ưu tiên thay vì phương án cuối cùng. Mâu thuẫn lớn nhất, 99% ổn nhưng 44% lại đau khổ. Dữ liệu 1, dòng chính. Nghiên cứu từ Đại học California.
99% phụ nữ không hối hận sau 5 năm. Cảm xúc chủ đạo, nhẹ nhõm. Không có ảnh hưởng tâm lý dài hạn. Dữ liệu 2 từ PubMed, kho dữ liệu nghiên cứu y khoa lớn nhất thế giới. 44% bị trầm cảm. 31% cảm thấy mất mát. 13% bị ám ảnh. 42% chịu tác động tâm lý trên 10 năm. Một bức tranh hoàn toàn trái ngược. Giải thích sự mâu thuẫn, tâm lý hay xã hội. Tác giả không phủ nhận dữ liệu 99%, mà đặt câu hỏi về bản chất của tự báo cáo cảm xúc. Lập luận. Xã hội hiện đại tạo ra một khuôn mẫu mới. Phá thai bằng quyền tự do. Phá thai bằng chăm sóc sức khỏe bình thường. Hệ quả. Phụ nữ khó thừa nhận nỗi buồn. Cảm xúc tiêu cực trở thành không phù hợp. Họ phải cảm thấy ổn. Ẩn dụ mạnh, đại dương và tầng sâu. Tác giả ví von. Dữ liệu 99% bằng nhiệt độ bề mặt đại dương. Dữ liệu lâm sàng bằng áp suất dưới đáy sâu. Một bên nhìn thấy sự yên bình. Một bên phát hiện dòng chảy ngầm dữ dội. Cảm xúc của tác giả, sự phẫn nộ đạo đức. Một chi tiết gây sốc. Có tài liệu từng so sánh hậu quả phá thai. Chỉ như một lần đau bụng. Tác giả phản ứng mạnh. Vô cảm. Mất nhân tính. Đây là điểm thể hiện rõ lập trường đạo đức của ông. Kết luận của tác giả, từ khoa học đến tôn giáo. Sau tất cả, tác giả quay về sinh học, bản năng làm mẹ, tôn giáo. Trích dẫn Kinh Thánh. Ngươi không được giết người, trích sách Xuất Hành chương 20 câu 13. Lập luận cuối. Luật của con người có thể thay đổi, nhưng luật của tạo hóa là bất biến. Tổng kết, một cuộc chiến hệ tư tưởng. Chúng ta đang chứng kiến. Một bên, 99% nhẹ nhõm. Quyền tự do cá nhân. Sự giải phóng phụ nữ. Bên kia, trầm cảm, ám ảnh dài hạn. Hối hận kéo dài. Lăng kính đạo đức, tôn giáo. Không chỉ là dữ liệu, mà là xung đột giữa các hệ giá trị. Câu hỏi mở, liệu có tồn tại một không gian trung lập? Trong một thế giới, khoa học còn mâu thuẫn, chính trị hóa mọi vấn đề. Làm sao tạo ra một nơi không phán xét, không bị lợi dụng, nơi một người phụ nữ có thể khóc vì hối hận, hoặc thở phào vì nhẹ nhõm, mà không bị dán nhãn hay khai thác. Lời kết. Đây không phải câu chuyện đúng, sai, mà là minh chứng cho một sự thật. Một hiện tượng xã hội không bao giờ chỉ có một góc nhìn. Câu trả lời cuối cùng có lẽ nằm ở chính bạn. Hẹn nhau trong những video tiếp theo. Hãy đăng ký kênh để không bị lạc mất nhau. Và đừng tiếc nhau một like, một lời khen, một góp ý. Tác giả Trần Mỹ Duyệt, tiến sĩ tâm lý. Xin chân thành cảm ơn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.